Trên cao tốc, hai xe cứ dí sát nhau đến mức chỉ cần lệch một nhịp là đủ xảy ra va chạm. Xe con bám ngay sau đuôi xe tải, còn xe tải thì đổi làn nhỏ liên tục khiến tình huống nhìn thôi đã thấy không yên rồi. Mà đây mới chỉ là phần mở đầu. Đoạn căng nhất phía sau mình xin để anh em tự xem trong video để trọn vẹn hơn. Nhớ để lại một like hoặc bình luận ủng hộ nhé. Giờ thì vào phần chính thôi. Anh em nhìn kìa, chiếc ô tô trắng lao lên đúng ngày khúc qua như thể đang chạy đua với số phận. Đường cong, tầm nhìn thì gần như bằng không, vậy mà tài xế vẫn cố lách qua xe đối diện. Khoảnh khắc đó, ai xem lại cũng thấy tim hẫng một nhịp, bởi chỉ cần lệch đi nửa bánh là cú va chạm đã thành sự thật. Xe tải đối diện phanh gấp, chắc hẳn cũng bực vì suýt phải hứng họa do sự nôn nóng ấy, để rồi câu chuyện bắt đầu nhuộm màu cảnh báo rất rõ. Chưa kịp hoàn hồn thì thêm một chiếc container xuất hiện ở chiều ngược lại, khiến tình huống càng căng như dây đàn, anh em xem cũng phải thót tim. Chiếc ô tô trắng lúc này mới chịu ép vào làn, thoát hiểm trong gang tấc. Nhìn lại mới thấy chỉ một cú vượt đầu ở khúc qua có thể kéo theo bao người khác vào nguy hiểm. Và anh em xem video chắc cũng tự hiểu vì sao những khoảnh khắc này nên tránh để chuyến đường của mình không biến thành câu chuyện khiến ai cũng phải bàn tán. Anh em nhìn kỹ lại đoạn này sẽ thấy mọi chuyện bắt đầu rất lạ. Phía trước các xe đều dừng lại vì bị che chắn hay tắc đường, nhưng chiếc xe gắn cam phía sau lại lao tới như chẳng hề hay biết. Chỉ một khoảnh khắc chậm nhận ra, chiếc xe này đâm thẳng vào đuôi xe trước, tạo nên cú va chạm khiến cả hàng xe rung lên. Nhìn lại cảnh đó, anh em sẽ hiểu vì sao những đoạn đường tưởng chậm mà an toàn lại dễ thành câu chuyện khiến người ta bàn tán mãi. Ngay sau cú tông đầu tiên, lực va đẩy chiếc xe phía trước bật mạnh lên và chạm tiếp vào xe khách, biến tình huống thành một chuỗi liên hoàn không ai muốn gặp. Theo cách diễn biến, lỗi rõ ràng nằm ở tài xế xe gắn cam vì không giữ khoảng cách và không quan sát, khiến mình phải gánh cả hai phía. Mọi thứ xảy ra nhanh đến mức người xem cũng thấy lạnh gáy. Và anh em chắc tự hiểu vì sao trên cao tốc chỉ một chút lơ đễnh cũng đủ biến hành trình yên bình thành câu chuyện đầy drama thế này. Anh em nhìn lại sẽ thấy chiếc container lao tới với tốc độ khá cao, mà còn lấn gần như trọn cả phần đường của xe đi ngược chiều. Tài xế phía đối diện chỉ kịp đánh lái lên vỉa hè để giữ lấy khoảng trống cuối cùng. Khoảnh khắc đó thực sự khiến người xem nghẹt thở vì chỉ cần chậm nửa giây thôi là hai xe đã quệt nhau rồi. Câu chuyện xoay quanh một cú lấn làn đầy áp lực, khiến ai xem cũng hiểu vì sao đôi lúc giữ được khoảng thở nhỏ nhoi cũng đã là may mắn của cả hai bên. Thường thì anh em hay nói nhường tốc độ chứ không nhường đường, nhưng nhìn cảnh này mới thấy có lúc buộc phải chọn cách ít rủi ro hơn, dù mình chẳng làm gì sai. Xe container chiếm đường quá nhiều khiến nếu không né, hậu quả khó mà lường. Cú đánh lái lên vỉa hè tuy gấp nhưng đã kéo cả hai khỏi một va chạm chắc chắn. Xem lại chỉ thấy rõ một điều, trên những đoạn đường căng như thế, người biết lùi một nhịp lại chính là người giữ câu chuyện không đi xa hơn. Anh em để ý chiếc ô tô trắng bên cạnh nhé, giữa lúc dòng xe đang xếp hàng chờ đến lượt thì nó lại cố luồn vào những khoảng trống bé tí. Xe gắn cam phía sau thấy vậy nên nhích lên giữ vị trí, không muốn bị chen ngang. Nhưng chiếc xe trắng vẫn liều, cứ tìm mọi cách chui vào khiến không khí căng lên từng chút một. Nhìn cảnh ấy ai cũng thấy chỉ cần lệch tay lái một nhịp thôi là câu chuyện đã rẽ theo hướng chẳng ai muốn. Và đúng như anh em đoán, cả hai xe cuối cùng cũng đã chạm nhau, tài xế bước xuống nhìn lại vết va khiến tình hình thêm phần nóng. Cú chen lần ấy không chỉ làm tắc cả dòng xe mà còn biến một đoạn đường đông thành nơi dễ nổi xung đột. Xem lại khoảnh khắc này, anh em sẽ hiểu vì sao đôi khi chỉ một chiếc xe muốn đi nhanh hơn lại kéo theo cả đám đông vào rắc rối, để rồi câu chuyện xếp hàng vốn đơn giản lại thành điểm nhấn gây tranh cãi dưới phần bình luận. Anh em nhìn cảnh này mà giật mình, chiếc ô tô phía sau bất ngờ lao lên cúi thẳng vào hàng xe đang dừng như thể mất phanh hoàn toàn. Nhưng xem lại thông tin thì không phải hư phanh, vấn đề lại nằm ở tài xế không tập trung. Nhiều người đoán rằng anh ta có thể đang bấm điện thoại, nên khi xe trước dừng lại thì phản ứng đã chậm một nhịp. Chỉ vậy thôi mà cả đoạn đường yên bình biến thành khoảnh khắc khiến ai xem cũng thót tim vì mọi thứ xảy ra quá nhanh. Điều đáng sợ nhất là tài xế đã cố đạp phanh nhưng lại đạp nhầm sang ga, khiến chiếc xe lao mạnh hơn và tông liên tiếp vào nhiều xe phía trước. Cú nhầm ấy tạo thành chuỗi va chạm không ai kịp tránh, để lại cảnh tượng hỗn loạn giữa dòng xe đang xếp hàng. Nhìn lại khoảnh khắc này, anh em sẽ thấy chỉ một giây lờ đến cũng đủ xoay chiều cả câu chuyện. Và đôi khi giữ tâm trí trên đường lại chính là thứ giữ cho mọi hành trình không trở thành đề tài khiến người ta bàn tán dưới video. Vừa nhìn vào khung hình là thấy ngay chiếc container đó bất ngờ lấn hẳn sang làn ngược chiều để vượt, dù vạch đôi dưới đường báo hiệu cầm rõ ràng. Tình huống diễn ra quá nhanh, xe đỏ lao lên như thể phía trước chẳng có ai, khiến khoảng không trước mũi xe bỗng trở nên nghẹt thở. Đoạn đường này tầm nhìn vốn không rộng, chỉ cần một chiếc xe chạy đúng chiều xuất hiện thôi là hai bên chẳng còn kịp làm gì ngoài cầu may. Cách vượt ấy mang cảm giác liều nhiều hơn tính toán, bởi container to và nặng, chỉ cần chệch một chút là hậu quả rất khó lường. Anh em xem lại sẽ thấy nếu phía đối diện có xe, khoảng tránh gần như bằng không. Thế nên va ép lên vạch đôi này không chỉ là chuyện đúng sai, mà là cảnh báo cho bất kỳ ai từng muốn nhanh vài giây. Vì đôi khi chỉ một hành động nóng vội cũng đủ biến mình thành nhân vật chính trong câu chuyện khiến cả cộng đồng phải bàn luận. Anh em nhìn lại khoảnh khắc này sẽ thấy dòng xe trên cao tốc đang đi sát nhau, chỉ cần một cú lệch nhỏ là đủ tạo sóng gió. Chiếc ô tô đang chuyển làn, còn chiếc xe tải to phía trước thì vẫn giữ đà tiến tới. Mọi thứ diễn ra trong tích tắc. Khi hai xe áp sát nhau như vậy, cảm giác bất ổn hiện lên rất rõ. Nhìn góc camera này, nhiều người sẽ đặt câu hỏi liệu chiếc xe đỏ có lọt vào vùng khuất khiến tài xế xe tải không nhận ra hay không, và câu chuyện bắt đầu trở nên căng hơn từ chính khoảnh khắc đó. Khi xe đỏ dịch sang làn, chiếc container tiến đến ngay bên cạnh,
tạo ra pha chạm nhẹ nhưng đủ khiến cả hai bên giật mình. Trong không gian đông đúc thế này, chỉ cần rơi đúng vào điểm mù là tài xế xe tải gần như không có cơ hội xử lý kịp. Va chạm xảy ra cũng vì khoảng cách quá xít sao, mà mỗi bên chỉ lệch một nhịp là không còn đường lùi. Anh em xem lại sẽ hiểu vì sao giữa dòng xe dày đặc, giữ khoảng thở nhỏ thôi cũng có thể là điều quyết định để hành trình không trở thành câu chuyện nóng dưới phần bình luận. Anh em nhìn lại khung hình sẽ thấy câu chuyện bắt đầu ngay khi chiếc ô tô đen lao qua giao lộ dù đèn đỏ vẫn còn sáng rõ. Một pha vượt đầy cố ý, không hề trùn chân hay giảm tốc, khiến ai xem cũng phải nhíu mày vì rủi ro quá lớn. Chỉ cần bên kia có xe đang xuất phát là rất dễ xảy ra va chạm chéo đến kiểu va chạm mà hậu quả lúc nào cũng nặng. Khoảnh khắc ấy tạo cảm giác như tài xế đang tự đưa mình vào một ván cược mà chỉ thiếu chút may mắn thôi là câu chuyện đã rẽ hướng khác. Ngay sau khi vượt, camera tổ nhanh và anh em sẽ thấy hình bóng CCTV đứng chờ sẵn ở phía trước và chiếc xe đen buộc phải tấp vào để lập biên bản. Đúng đến chỉ vài giây nóng vội đã đổi lấy cả chục triệu tiền phạt, nhưng quan trọng hơn là nguy cơ cho chính mình và người khác. Nhìn lại cảnh này, anh em sẽ hiểu rằng đôi khi cái khoảnh khắc cố thêm một chút lại là điều khiến hành trình tưởng chừng bình thường trở thành câu chuyện được đem ra bàn luận dưới video. Giữa cảnh đường đang tắc nghẽn, chiếc ô tô đỏ lại liên tục nhích lên từng chút một, cố len vào hàng dù khoảng trống phía trước nhỏ đến mức khó mà lọt nổi. Mỗi lần xe đó trườn lên là cả dãy xe bên cạnh đều phải căng mắt giữ vị trí để tránh va quệt. Cảm giác lúc này giống như một người nôn nóng muốn thoát cảnh kẹt đường bằng mọi giá, trong khi những chiếc xe khác buộc phải giữ trật tự để không biến đoạn đường vốn chật chội thành một mớ hỗn độn khó kiểm soát. Khi không ai nhường đường, tài xế xe đỏ bắt đầu tỏ thái độ, hạ kính xuống rồi lời qua tiếng lại với xe kế bên. Cuộc cãi vã khiến không khí càng bức bối, và chỉ trong vài giây, tình huống chen lấn đã kéo theo cả dãy phía sau đứng im. Việc người đàn ông bước xuống xe càng làm dòng phương tiện thêm rối, bởi giữa đường đông đúc, chỉ một động tác dừng đột ngột là đủ tạo hiệu ứng dây chuyền khiến nhiều xe khác cũng phải phanh gấp. Đến lúc lực lượng giao thông xuất hiện, tài xế xe đỏ mới chịu quay lại xe và di chuyển, nhưng đằng sau là cả một hàng dài phương tiện đã bị chặn chỉ vì một phút nóng này. Câu chuyện diễn ra nhanh nhưng để lại cảm giác rất rõ, chỉ cần một người phá vỡ nhịp di chuyển chung là cả đoạn đường phải gánh hậu quả. Và khi nhìn cảnh đó, ai cũng dễ hiểu vì sao đôi khi đi chậm đúng thứ tự lại giúp mọi người thoát cảnh tắc đường nhẹ nhàng hơn. Giữa đoạn đường đang đông, chiếc xe phía trước bất ngờ đổi hướng liên tục, nhảy qua hết làn này đến làn khác chỉ trong vài giây khiến những xe phía sau trở tay không kịp. Mỗi cú đánh lái của anh ta giống như một cú thử thách phản xạ của cả đoàn xe, và chỉ một nhịp chậm thôi là xe gắn cam đã chạm sườn rồi. Khoảnh khắc ấy nhìn qua tưởng nhỏ, nhưng giữa dòng xe sát nhau như vậy thì một chuyển động bất ngờ cũng đủ khiến tim người ngồi sau vô lăng hơi chệch nhịp. Khi dừng lại, tài xế chiếc xe kia còn tỏ thái độ khó chịu, như thể chuyện vừa rồi chẳng có gì đáng nói, trong khi vài chiếc phía sau vẫn còn phải hãm phanh vì cú chuyển làn quá gấp. Chính sự chủ quan đó mới khiến tình huống trở nên căng hơn, bởi giữa đoạn đường chật chội, mọi người đều đang cố giữ khoảng cách vừa đủ để nhích từng chút một. Và cũng từ khoảnh khắc này, ai chứng kiến đều hiểu vì sao đôi lúc chỉ cần giữ tay lái ổn định thôi cũng giúp cả dòng xe đi nhẹ nhàng hơn nhiều. Người đàn ông chạy xe máy phía trước có vẻ đang bị thứ gì đó thu hút sự chú ý, đôi mắt không hoàn toàn đặt lên mặt đường. Đúng lúc ấy, chiếc xe đi trước bất ngờ phanh lại, nhưng vì phản xạ chậm một nhịp, anh ta giật mình bóp mạnh phanh trước. Chiếc xe chối đầu rồi lật sang một bên, tạo nên cú ngã mà ai chứng kiến cũng thấy rõ nguyên nhân không nằm ở mặt đường, mà ở khoảnh khắc người lái đánh rơi sự tập trung vào nơi cần thiết nhất. Từ góc quay này, anh em dễ cảm nhận sự lúng túng của người đàn ông khi mất bình tĩnh giữa tình huống gấp. Chỉ vài giây loay hoay, chiếc xe vốn đang chạy bình thường đã tự quỵ xuống mà không hề có va chạm với ai. Điều khiến cảnh này trở nên đáng nhớ chính là cách một thói quen nhỏ trên đường có thể đánh đổi bằng cả cú ngã bất ngờ, và ai từng giữ tay lái đều hiểu rằng đôi khi chỉ cần một ánh nhìn lệch hướng cũng đủ làm hành trình đổi mau. Chiếc ô tô đen xuất hiện trên đường nhìn khá sang, nhưng cách nó di chuyển lại khiến mọi người xung quanh phải nín thở. Xe không đi thẳng mà cứ lắc qua trái rồi nghiêng sang phải như người cầm lái đang mất tập trung. Dòng xe lúc đó đang đông, mỗi cú đảo nhẹ đều làm những ai chạy bên cạnh phải chững lại, bởi chỉ cần lệch thêm chút nữa thôi là bánh xe hai bên sẽ chạm vào nhau ngay, và câu chuyện lúc ấy chắc chắn không còn đơn giản. Càng đi, chiếc xe đen càng giữ kiểu chạy loạng choạng suốt cả đoạn dài, đến mức những xe phía sau phải giảm tốc để đề phòng. Mỗi lần nó đổi hướng đột ngột, khoảng cách an toàn lại bị rút ngắn, buộc người bên cạnh phải đánh lái né sang một bên. Không khí trên đường dần căng thẳng hơn, bởi ai cũng hiểu giữa lúc xe cộ chen nhau, chỉ một khoảnh khắc thiếu kiểm soát có thể kéo theo cả hàng dài xe phía sau phải phanh gấp. Điều gây thắc mắc nhất là chiếc xe đen cứ giữ cách chạy kỳ lạ đó không hề ngừng, như thể người lái đang bị điều gì đó chi phối và không còn giữ được bình tĩnh. Dù người ngồi sau vô lăng là ai, chạy kiểu này khiến chiếc xe trở thành tâm điểm chú ý theo hướng chẳng mấy dễ chịu. Suốt đoạn nó đi qua, từng cú lạng nhẹ cũng đủ làm mọi người xung quanh phải dè chừng, vì ai cũng hiểu rằng chỉ cần một sai sót nhỏ thôi là cả tuyến đường sẽ náo loạn ngay lập tức. Vừa rồi là toàn bộ diễn biến của tình huống mà anh em vừa xem. Chỉ một khoảnh khắc chủ quan, khoảng cách an toàn bị bỏ quên, và hậu quả đến rất nhanh. Hy vọng qua clip này anh em rút ra được chút kinh nghiệm khi chạy đường dài, đặc biệt là trên cao tốc. Nếu thấy video hữu ích, nhớ để lại một bình luận hoặc cái like cho mình có động lực làm tiếp những phần phân tích tiếp theo. Cảm ơn anh em đã xem đến cuối, hẹn gặp lại trong những video sau.